Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm một món bánh từ bột năng với cách pha bột mềm dai mà không bị cứng, người già và trẻ em cũng có thể dùng. Đặc biệt, cách nấu nước mắm sánh kẹo chuẩn vị, dùng với cơm tấm cũng rất là ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên để chuẩn bị phần nhân đậu xanh, Hana sử dụng 50g đậu xanh cà. Sau khi vo thật sạch, ngâm nước nóng khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Sau 1 tiếng, rửa đậu lại một lần nữa, cho đậu vào nồi, thêm nước ngập mặt đậu 5cm, nấu cho đậu sôi. Khi đậu sôi thì mình mở nắp ra, nấu thêm khoảng 3 phút nữa. Sau đó chắc bỏ hết phần bột và phần nước bên trên. Cho đậu trở lại bếp, dàn đều ra, sau đó đậy nắp lại. Mình sẽ để đậu ở lửa nhỏ nhất khoảng 3 phút hoặc cho tới khi đậu xanh mềm thì tắt bếp. Khi đậu xanh đã mềm, trong khi đậu còn nóng thì mình sẽ dùng vá tán nhuyễn đậu ra. Thêm vào 2 muỗng canh nước cốt dừa, 1 muỗng cà phê đường cát và khoảng 1/8 muỗng cà phê muối, trộn đều lên. Mình sẽ xào đậu ở lửa vừa và nhỏ khoảng 5 phút. Cho phần đậu rút hết phần nước dừa và đường tan thì mình tắt bếp. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng sên lâu quá, kẻo nhân bị khô ăn không ngon. Sau đó tắt bếp để cho phần nhân này nguội và chia nhỏ ra. Hana chia mỗi phần nhân khoảng 5g. Tùy theo cô bác, anh chị và các bạn thích ăn bánh to hay nhỏ mà mình chia nhân nha. Nhân thì cô bác, anh chị và các bạn có thể tạo hình tùy theo ý thích, hình tròn hoặc là hình dài giống như của Hana. Làm như vậy một chút mình gói bánh thì dễ hơn. Sau khi chia nhân xong, bọc kín đậu lại để tránh đậu bị khô và để qua một bên. Xong nhân đậu, mình sẽ chuyển qua phần nhân tôm. Tôm thì Hana sử dụng 150g tôm sau khi lột vỏ, rửa thật sạch, loại bỏ chỉ đen. Mình sẽ lau khô và đem đi cắt nhỏ. Gia vị để ướp vào nhân, Hana sử dụng 1 tép tỏi băm nhuyễn, 1 muỗng cà phê đường cát, 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 ít tiêu xay và 1 muỗng canh dầu màu điều. Hoặc nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn cay, mình có thể thay thế bằng 1 muỗng canh dầu sa tế ớt thì phần nhân vừa đẹp vừa ngon hơn. Phần tôm này mình không cần phải ướp lâu. Sau khi trộn đều xong, mình có thể đi xào tôm. Mình sẽ đun nóng 1 muỗng canh dầu màu điều hoặc là dầu ăn. Sau khi dầu nóng, cho hết phần tôm vào, xào cho tới khi phần tôm này chín. Tôm sau khi xào xong thì mình sẽ đổ ra ngoài rây để cho ráo bớt. Làm như vậy một chút mình gói bánh không bị xì nước ra ngoài. Xong phần nhân, mình sẽ chuẩn bị phần nước mắm. Nước mắm thì Hana sử dụng 150g đường, 100ml nước và 100g nước mắm. Nước mắm loại nào cũng được. Sau đó khuấy đều cho đường tan. Và mình sẽ nấu ở lửa vừa cho tới khi sôi. Trong khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn đừng có khuấy, kẻo bị lại đường. Sau khi nước mắm sôi, mình khuấy đều lên và hạ lửa nhỏ, nấu thêm khoảng 10 phút nữa để cho nước mắm sánh kẹo lại. Sau 10 phút,
Mình sẽ khuấy phần nước mắm này đều lên. Sau đó thêm vào 1 muỗng cà phê bột ngọt. Bột ngọt giúp điều vị phần nước mắm lại, ăn rất là ngon. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua cũng được. Nấu thêm khoảng 1 phút nữa cho bột ngọt tan hoàn toàn thì mình tắt bếp và để nguội khoảng 5 phút. Sau 5 phút nước mắm nguội bớt, mình cho phần nước mắm này ra chén, thêm vào 3 muỗng canh nước chanh khuấy đều lên và để phần nước mắm này cho nguội. Cô bác anh chị và các bạn nên chuẩn bị phần nước mắm này trước, vì mình để nguội thì phần nước mắm sẽ sánh kẹo hơn. Bây giờ mình sẽ làm qua phần bột. Hana sử dụng 150g bột năng. Để bột không bị dai và bị cứng sau khi để nguội thì Hana sử dụng thêm 100g bột tan mì, 1/2 muỗng cà phê muối và 2 muỗng canh dầu ăn. Thêm vào 300ml nước và khuấy đều lên, sau đó lượt qua rây để bột được mịn. Bất cứ công thức nào liên quan tới bột năng thì Hana luôn bắt lên bếp để khuấy lấy trùng. Đây là cách nhồi bột năng thành công và dễ dàng nhất. Mình sẽ khuấy bột ở lửa vừa cho tới khi phần bột ở dưới đáy đặc lại thì mình sẽ hạ lửa nhỏ. Khuấy bột thêm vài chục giây nữa thì mình đừng khuấy. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đẩy bột từ ngoài vào. Mình cứ tiếp tục đẩy như vậy cho tới khi phần bột đặc lại và không còn phần nước trong chảo nữa. Thời gian khuấy rất là mau, chỉ cần khoảng vài phút. Mình làm như vậy phần bột không bị chín, bột không bị co lại khi tạo hình và bột cũng không bị ốc trâu giống như mình dùng nước sôi. Có một điều cô bác anh chị và các bạn chỉ cần để ý là mình đừng bao giờ để cục bột đứng yên một chỗ, vì nếu mà để lâu quá trên lửa, phần bột dưới đáy dễ bị trong và bột lúc này đã bị chín. Khi bột trong chảo đã đặc hết lại và không còn dính chảo thì mình sẽ tắt bếp. Bột sau khi khuấy xong là màu trắng đục, không có trong, nếu trong là bột chín. Mình sẽ cho bột này ra bàn, có lót khoảng 2 muỗng canh bột năng để chống dính phía dưới. Bột lúc này vẫn còn nóng. Nếu cô bác anh chị và các bạn không chịu nóng được, mình có thể để bột nghỉ khoảng 5 phút cho bột nguội bớt. Sau đó nhồi cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Trong lúc tạo hình để tránh bột bị khô thì mình sẽ cho bột vào một cái túi nhựa, sau đó bọc kín lại. Mình làm tới đâu mình lấy tới đó. Mình sẽ lấy một ít bột ra tay, sau đó vo tròn lại ấn dẹp, cho phần nhân lên trên. Nếu phần bột còn dư thì mình bỏ bớt để giúp cho phần bánh này được mỏng và ăn ngon hơn, không có quá nhiều bột. Phần tạo hình thì tùy ý, Hana chỉ đưa ra cách làm của mình để cô bác anh chị và các bạn tham khảo.
Chỉ cần lưu ý là phần bột lúc nào cũng bao kín phần nhân, không bị xì ra ngoài. Vì nếu mà mình làm không kỹ một chút mình luộc, phần bột đi một nơi, phần nhân đi một ngã. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Với lượng bột Hana sử dụng thì mình sẽ dùng khoảng 2 lít nước sôi. Trong lúc tạo hình, cô bác anh chị và các bạn nhớ nấu sẵn nước. Khi nước sôi cho vào 1 muỗng cà phê muối và 2 muỗng canh dầu ăn để chống dính. Đồng thời cũng giúp cho bánh được bóng đẹp hơn. Vì bột bánh mình có pha thêm dầu nên không sợ dính. Cô bác anh chị và các bạn cứ dùng vợt để cho bột bánh vào. Mình làm như vậy vừa nhanh mà phần nước không bị văng lên người của mình. Sau khi cho hết phần bột bánh vào, mình sẽ để yên khoảng 2 phút. Sau đó khuấy đều và nấu ở lửa vừa cho tới khi bánh chín và nổi hẳn lên mặt nước. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều bánh lên để tránh bị dính ở đáy. Khi bánh nổi lên mặt nước, mình sẽ hạ lửa thật nhỏ và đậy nắp lại, nấu thêm khoảng 8 phút nữa. Mình làm như vậy thì phần bột bánh sẽ trong và mềm dai hơn. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn để ý phần nước trong nồi không bao giờ sôi quá, vì nếu sôi quá dễ làm tức phần nhân bên trong. Sau 8 phút tắt bếp và vớt bánh cho vào tô nước đá lạnh để thêm khoảng 5 phút nữa cho phần bánh này nguội bớt và giúp cho bánh được săn chắc lại. Trong khi chờ bánh nguội thì mình đi làm phần dầu hành. Hana sử dụng khoảng 30 g hành lá cắt nhỏ, cho vào 2 muỗng canh dầu ăn và một xíu muối. Bọc kín lại và cho vào lò vi sóng 15 giây. Sau 5 phút, phần bánh này đã nguội bớt thì mình sẽ vớt phần bánh này để ráo và cho vào tô. Sau đó cho hết phần mỡ hành lúc nãy trộn đều lên. Phần nước mắm sau khi để nguội rất là sánh kẹo. Cô bác anh chị và các bạn có thể thêm ớt sắc khoanh hoặc là ớt băm, ăn cũng rất là ngon. Đặc biệt phần nước mắm này rất thích hợp để ăn cơm tấm. Nếu cô bác anh chị và các bạn không có bột tàng mì, mình có thể thay thế bằng tinh bột khoai tây. Bột bánh thì mềm dai mà không bị cứng. Phần nhân đậu xanh ăn bùi bùi béo béo. Phần nhân tôm thì đậm đà. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống.